Xin chào, mình là Leo Excel và ở video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng N8N kết nối với cả fanpage Facebook. Hay nói một cách cụ thể hơn, đấy là chúng ta sẽ sử dụng Graph API Facebook để phục vụ cho nhu cầu tự động đăng bài lên trên những cái page của chúng ta nhé. Thì mình biết là cái này sẽ có nhiều người nói rồi, nhưng mà khi mà mình xem những cái clip như thế á, thì sẽ có một số cái mà các bạn không cần phải làm theo, các bạn vẫn có thể làm được. Thì cụ thể như nào thì mình sẽ nói kỹ ở trong cái này nhé. Nên là clip này có thể nó sẽ hơi dài. Tại vì, như mình đã nói với các bạn từ đầu thì đây là kênh về tiếng Anh văn phòng, nên là mình muốn là những bạn mà không có những cái nền tảng quá tốt về IT, các bạn cũng có thể làm được tương tự. Đấy, thì, đây là một cái tài khoản của mình và đây là một cái trang mình vừa mới tạo thôi. Và bây giờ thì mình sẽ đi vào từng bước nhé, để chúng ta sẽ làm thế nào để có thể đăng được một cái bài viết tự động lên trang này và sử dụng N8N. Đấy, thế thì đầu tiên chúng ta sẽ phải vào trang, gọi là, developer.facebook.com ở đây và các bạn sẽ ấn bắt đầu cho mình. Đó, thì bây giờ chúng ta hãy coi như là chúng ta là những người mới nguyên đi, chưa có gì nhá. Đấy, thì bây giờ khi mà các bạn vừa mới vào đây lần đầu tiên, chưa có gì cả, các bạn sẽ cần phải đi tạo tài khoản cho developer thôi. Và ở đây thì, các bạn sẽ cần phải nhập cái số điện thoại vào, thế thì mình xin phép mình sẽ nhập số điện thoại của mình vào đây và mình sẽ đi xác nhận nhé. OK, sau khi mà đã có xong số điện thoại rồi thì, chúng ta sẽ cần phải xác nhận email. Và ở đây thì các bạn điền cái gì cũng được, mình sẽ điền vào là khác. Và đến đây rồi thì chúng ta sẽ đến với cả cái giao diện của ứng dụng, của tất cả những cái ứng dụng này. Thế thì, bây giờ mình nghĩ là mình sẽ, đi nói trước hay demo sau, hay demo trước xong nói sau? Thế bây giờ mình sẽ đi, demo trước nhá, xong mình sẽ nói sau. Rồi đầu tiên chúng ta sẽ tạo một cái ứng dụng. Đấy, ta sẽ tạo một cái ứng dụng. Rồi, cái này thì các bạn cần phải làm gì? Các bạn sẽ phải xóa cookie, không sao cả. Bây giờ mình sẽ đi vào lịch sử ở đây, sau đấy là mình sẽ đi, xóa cái cookie đi. Đây, cookie đã giờ sang. Xóa cookie đi này. OK, quay trở lại. Developer chấm cái này không phải Google nữa, chấm Facebook.com. Rồi, hy vọng lần này nó không bị lỗi nữa nhé. OK, đăng nhập bằng Facebook. OK, sau khi đăng nhập vào lại ứng dụng của tôi này. Đấy, hy vọng lần này nó sẽ không còn bị cái lỗi nữa. Rồi, OK, không bị lỗi nữa nhá. Bây giờ chúng ta sẽ ấn tạo ứng dụng này, tên ứng dụng các bạn đặt cho nó một cái tên, ví dụ như là mình sẽ đặt là N8N FB API thì đoạn này nó sẽ bị lỗi. Mình đoán nó sẽ bị lỗi. Đó, thấy không? Tại vì sao? Cái này thì mình đang dùng tiếng Đức. Có nghĩa là chúng ta sẽ không thể đặt những cái tên mà nó có những cái ký tự, ví dụ như là Facebook này, Instagram các thứ này, thì đơn giản là xóa cái đi thôi. Đấy, chúng ta sẽ không đặt được những cái tên như thế nhá. Rồi và đến cái này, cái trường hợp sử dụng của chúng ta đấy là chúng ta sẽ sử dụng nó nhằm mục đích gì? Thứ nhất đấy là chúng ta sẽ sử dụng để quản lý những cái, quảng cáo của chúng ta này. Thứ hai là dùng để cho API cho Thread City này, Thread này, game này, xác thực dữ liệu này, và khác này. Thì, nếu mà chúng ta đầu tiên không có gì thì cứ chọn khác, khác thôi cho nó đơn giản. Đấy. Và ở đây thì chúng ta sẽ có hai cái loại ứng dụng. Loại thứ nhất là loại business. Mình có nên đổi sang tiếng Anh cho dễ các bạn dễ theo dõi nhỉ? Đây không có. OK, thế thì cái này business là nó sẽ cho các bạn sử dụng những cái, gọi là, những cái tài sản business. Nó gồm có trang này, nó bao gồm có nhóm này, có Messenger, có WhatsApp các thứ này. Đấy, hoặc là consumer thì nó sẽ là thiên về cá nhân. Thì ở đây mình đang muốn là chúng ta sẽ sử dụng để post bài lên trang, đúng không? Thì chúng ta sẽ chọn business nhé. Rồi, chi tiết, OK, cái này không bắt buộc, bỏ qua. Tạo ứng dụng. Đến đây rồi, khi mà chúng ta đã tạo xong thì các bạn sẽ thấy rằng ở đây nó có một cái, nó sẽ có một cái màn hình như thế này. Đấy. Rồi, cái màn hình này thì đầu tiên các bạn, nhìn vào đây á, thì chúng ta sẽ có đây là những cái sản phẩm của chúng ta. Các bạn có thể thêm ví dụ như Messenger này, hoặc là Instagram hoặc WhatsApp, nhưng cái này mình sẽ nói sau. Bây giờ chúng ta sẽ vào cái phần, công cụ ở đây, đấy, trình khám phá API đồ thị. Đó. Rồi, thế thì ở đây bây giờ mình sẽ tiến hành đấy là đầu tiên mình lấy mã người dùng ấy. Đấy, mình sẽ chọn vào đây, lấy mã người dùng này, lấy mã truy cập người dùng. Và lúc này thì nó sẽ hiển thị ra một cái pop như thế này và mình sẽ ấn OK. Thế thì cái lúc này này, nó sẽ hỏi là cái trang mình muốn cho phép truy cập. Đấy. Thì tại vì sao? Tại vì cái người dùng của mình á, nó sẽ là có người dùng và nó có trang, đúng không? Các bạn có Facebook page và Facebook account cá nhân. Đấy, thì, ở đây mình sẽ chọn đây là áp dụng cho trang hiện tại này. Đấy, và mình sẽ chọn cho cái trang này của mình. Rồi nhá, ấn lưu.
Còn trong trường hợp mà các bạn chọn cái mã người dùng mà các bạn bấm mà không được thì các bạn có thể chọn vào cái phần mã đấy là, mã truy cập trang. Đấy, xong các bạn cũng lấy tương tự. Rồi, thế thì khi mà chúng ta lấy xong chúng ta sẽ nhận được một số cái quyền, ví dụ như là Page Show List này. Thì cái quyền này nó có tác dụng gì? Thì ở đây các bạn có thể xem, có một cái mình nói đấy là các bạn có chỗ nào thì các bạn nên đọc tài liệu. Đấy, cái tài liệu này nó sẽ là một trong những cái mà nó có thể giải quyết hầu hết những cái câu hỏi của các bạn. Và ở đây thì, xin phép là mình sẽ đổi nó sang tiếng Anh nhé. Tại vì thực sự ấy, khi mà các bạn đọc những cái permission như thế này này, ví dụ như Page Show List này, hoặc là email, hoặc là Page Read User Content, đấy, thì các bạn để sang tiếng Anh là tốt nhất. Đấy, lúc này nó sẽ không bị có những cái đoạn mà nó có thể nó bị lẫn vào tiếng Việt. Đấy. Thế đây mình sẽ chuyển nó sang về lại tiếng Anh thôi. Về lại tiếng Anh để cho chúng ta để dễ làm việc với nó. Cả cái này cũng thế. Sẽ để sang tiếng Anh. Đó. Rồi, bây giờ tải lại cái này. Đấy. Thì ở đây chúng ta đã có được 3 quyền rồi. Quyền thứ nhất là quyền email này, quyền thứ hai là quyền page show list này, quyền thứ ba là quyền page read user content. Thế thì bây giờ mình sẽ muốn là thêm một cái quyền nữa. Nhưng mà trước khi thêm quyền nhá, mình sẽ thử ở đây. Mình sẽ chọn ở đây chúng ta có một cái token rồi. Và mình sẽ thử submit xem nó ra cái gì. Thì đây là cái cá nhân của mình. Đấy. Cá nhân tên Facebook này cũng như là cái ID Facebook của mình. Đó. Thế thì bây giờ mình muốn là không phải là user token mà mình muốn đấy là page access token thì mình sẽ ấn vào đây. Đấy. Thì lúc này cái page của mình nó như thế này rồi. Và bây giờ mình sẽ submit lại này. Lúc này nó có một cái ID này và một cái tên này. Đấy. Và nó một cái tên khác. Thì nó chính là cái page mà mình vừa tạo ở đây. Đấy. Các bạn sẽ thấy là nhá, ở đây chúng ta có cái này gọi là ID đúng không? Ở trên này chúng ta cũng có cái ID. Thế thì tí nữa mình sẽ nói về một cái trường hợp mà mọi người thường hay nhầm lẫn đấy, mọi người hay lấy cái này này. Thì nó sẽ không đúng nhé. Rồi. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ làm cái việc gì? Đấy là bây giờ chúng ta sẽ cần phải đi post bài tự động đúng không? Chúng ta sẽ phải làm cách nào đấy để có thể đi post bài tự động lên trên lên trên Facebook qua N8N. Thế thì ở chỗ này này chúng ta sẽ cần phải có một cái quyền cho nó. Đấy là cái quyền để chúng ta có thể post bài là cái quyền gọi là Page Manage Post đấy. Đấy. Thế thì cái quyền này nó có tác dụng gì? Thì chúng ta sẽ đi lấy thôi, chúng ta sẽ đi gọi là chúng ta sẽ đi đọc tài liệu. Đó. Đọc tài liệu ở đây thì các bạn vào cho mình phần permission reference ở đây nhé. Chúng ta sẽ ấn vào chữ P này, xem là có cái phần Page Manage Post ở đây không? Đây. Cái quyền của Page Manage Post này nó sẽ cho phép chúng ta có thể thông qua cái app có thể tạo này, có thể sửa này, hoặc có thể xóa bài đăng ở trên trang web. Đó. Có nghĩa là với cái quyền mới này thì các bạn hoàn toàn có thể đăng một cái bài lên trên Facebook page nhé. Rồi. Thế thì bây giờ trước khi mà chúng ta sẽ xem là liệu còn phải thêm cái quyền nào nữa không? Ví dụ như là không chỉ là lấy bài đăng, không chỉ là đăng bài, mình còn muốn là có thể lấy được comment của cái bài đăng này nữa. Đấy. Mình sẽ thử xem trong cái này nó còn cái quyền nào nó hay ho không nhé. Quyền này liên quan tới ads này, quảng cáo này bỏ qua này, attribution read bỏ qua này, business management bỏ qua, page event, page manage, CTA engagement, page manage post, rồi page read engagement, rồi hiện tại không có gì, sai thôi. Đấy, và bây giờ thì để mà thêm một cái quyền mới thì mình sẽ cần phải generate access token một lần nữa. Để mà lúc này thì mình sẽ ấn tiếp tục này, và lúc này nó sẽ cho mình những cái quyền. Thứ nhất, nó sẽ cập nhật thêm nhé. Lúc nãy các bạn nhìn thấy nó chỉ có 2 quyền, 3 quyền thôi đúng không? Bây giờ nó thêm quyền này. Đây là tạo và quản lý nội dung trên trang này. Đọc nội dung đã đăng lên trang này. Đấy. Đọc nội dung của người dùng trên trang này. Ok. Lưu. Đã hiểu. Ok rồi nhá. Rồi, thế thì sau bây giờ mình sẽ đăng nó lên như thế nào? Thì chúng ta tra Google Page Manage Post ở đây. Đây, chúng ta sẽ chọn. Rồi, cái này thì nó không phải là Graph API nữa mà cái doc này lúc này nó là Facebook Page API nhé. Các bạn để ý cho mình. Đây, doc Graph API, cái này là Facebook Page API. Thế thì với cái này Page API của chúng ta đây. Đây chúng ta sẽ có cái quyền gì? Post Manage Post ở đây. Page Manage Post ở đây. Và với cái quyền này thì chúng ta có thể làm gì? Publish a post đây. Đây, để mà đăng một cái bài lên trên trang của chúng ta sẽ gửi đi một cái post request tới cái edge là page ID gạch feed endpoint.
Đây, và đây là cái ví dụ của chúng ta. Graph.facebook.com v22 page ID feed. Đó. Và ở trong này chúng ta sẽ có gì? Message và asset token. Ok nhá. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ quay lại đây. Cái ID chúng ta lấy là cái gì? Là cái này này. Đấy. Mình biết là nhiều bạn sẽ lấy ID này. Các bạn sẽ vào Facebook, các bạn lấy ID này. Cái ID này sai nhé. Mình sẽ thử cho các bạn luôn với cái ID này. Thế thì bây giờ cái S của chúng ta lúc này nó là gì? Nó là page ID đúng không? Xong gạch là feed đúng không? Và chúng ta sẽ phải gửi một cái post request với cái đoạn JSON ở đây. Như thế này. Thì tại vì ở đây chúng ta đang sử dụng là Graph API Explorer nên chúng ta có asset token rồi. Nên chúng ta sẽ không cần quan tâm đến asset token để ở trong này. Không cần nhé. Còn nếu các bạn gửi từ một cái nền tảng khác thì các bạn sẽ cần. Đấy. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang là post này. Và ở đây chúng ta sẽ để ở JSON. Thì mình sẽ mình quay lại đây, mình copy cái đoạn JSON này thôi. Quay lại đây. JSON. Paste nó vào. Ở đây nó bị cái đoạn nào? Đây. Cái lỗi của nó là chúng ta thừa cái dấu phẩy ở cuối này. Bỏ nó đi. Và thế là xong, format lại nhìn cho đẹp một tí. Thì bây giờ là Java message text đúng không? Mình sẽ để ví dụ như là xin chào from excellogy.net. Đó. Và cái page token này, cái asset token mình có thể bỏ qua nhé. Bỏ qua đến đoạn này phải sửa. Bỏ nốt cái này đi. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ thử xem liệu có được không nhé. Thử này. Submit này. Đó. Đây, cái ID này nó không phải cái ID mà chúng ta cần. Đấy, lỗi ok. Thế bây giờ lại phải quay lại thôi. Đầu tiên là mình sẽ phải quay lại get này, mình sẽ phải lấy cái ID cũ. Đó. Thì mình sẽ dùng cái gì? Me. Đấy, me không phải user token. Phải là paste asset token submit. Rồi, lấy cái ID này. Lấy copy cả cái ID này nhá. Rồi và bây giờ đưa lên đây. Phải feed có chữ SC không? Không, feed không SC. Rồi, đây. Post này. Và bây giờ cái đoạn JSON của chúng ta thì bây giờ mình sẽ viết thẳng luôn nhá. Message anh chấm. Xin chào from astrology.net. Hoặc là ok, bây giờ mình sẽ thử nhá. Post này, rồi JSON rồi, đúng rồi. Submit này. Chúng ta sẽ ấn submit đấy, bắt đầu nó lốt như thế này là có vẻ thành công rồi. Không bị lỗi nữa. Rồi. Đây. Thế bây giờ ở đây chưa có gì đúng không? Lốt lại trang. Đó. Các bạn thấy không? Bây giờ mình lốt lại trang thì mình đã có được cái đấy rồi. Đấy. Và với cái này thì các bạn có thể đưa trong N8N. Các bạn có thể tạo cho mình cái node. Các bạn có thể tạo HTTP request hoặc là các bạn có thể dùng cái node Facebook nó tích hợp ở trong đấy luôn. Đấy. Thì cái này để cho các bạn thấy là chúng ta không cần phải dùng cái node Facebook tích hợp ở trong N8N. Mà các bạn hoàn toàn có thể gọi ra một cái node đấy là HTTP request, xong rồi các bạn đưa cái phương thức vào là ở đây là post này. Đấy, post này. Cái URL của chúng ta ở đây là cái này. Đó. Không có gì tốt bằng việc mà chúng ta thử luôn đúng không? Demo luôn. Authentication là chúng ta sẽ có cái gì đây? Authentication không, bỏ qua nhé. Bỏ qua đi body. Đây mình sẽ send body này. Mình sẽ send body của nó là một cái đoạn JSON. Đó, rồi. Bây giờ mình sẽ thử xem là liệu cái này nó có được không, liệu chúng ta có cần xác thực gì không nhé. Bây giờ cái này JSON của chúng ta nó sẽ là message bằng như thế nào đấy. Đấy, và access token là paste access token đúng không? Là bây giờ thử lấy cái này đi. Lấy cái này access token đưa nó vào. Đưa nó vào đây N8N. Rồi. Bây giờ xóa cái đoạn, thay đổi cái đoạn này đi. Đấy. Xin chào from Clear Excel. Thử nhá. Thử xem có được không nhá. Test. Quên, mình phải nối đã. Sorry các bạn. Tắt cái đi. Lưu này. Ok, unauthorized. Là sao? Là sao ta? Bỏ cái đi nhé. Tắt cái đi. Rồi, lưu lại. Không được rồi. Authentication. Mình đâu có làm gì đâu ta. Thử xem nào, bây giờ mình sẽ phải đi... Tại sao nó lại thế nhỉ? Thử tắt cái đi nhá, lưu tạm vào này. Rồi, cái này là lỗi của N8N. Không phải lỗi của Facebook. Lưu, không lưu được. Rồi, bây giờ tắt đi bật lại xem. Mình không biết tại sao đợt này N8N thỉnh thoảng nó sẽ bị những cái lỗi như thế này. Ok, đăng nhập lại.
Rồi, tạo ra một cái workflow mới. Trigger manually, HTTP request. Lại làm lại thôi. Hơi mất thời gian một tí. Nhưng mà đấy là những cái mà các bạn sẽ gặp khi mà các bạn làm việc với cả N8N. Nên là mình biết là có nhiều bạn sẽ gặp những cái lỗi tương tự và các bạn sẽ hỏi. Đấy, thì đây là những cái mà mình nghĩ là những cái bên khác có thể họ sẽ không nói cho các bạn đâu. Đi này. Rồi, hoặc là họ sẽ cắt đi những cái đoạn bị lỗi này, nhưng mà mình thì mình không ngại làm clip dài. Nên là mình sẽ đưa hết nó lên cho các bạn xem. Gọi là không cắt, chỉnh sửa gì cả. Rồi, paste token ở đây. Đoạn này chỉnh sửa lại một tí. Xin chào, from liều rồi xong. Ok chưa? Post này. Test thử xem nào. Test step. Đây, chúng ta sẽ phải unsupported. À quên, page ID. Thiếu. Sorry các bạn, đây cái page ID của chúng ta là cái này. Đưa nó vào. Xóa những cái này đi, đưa page ID vào. Test step. Rồi, test step xong. Đây, nó xoay thế này là nó ổn rồi đấy. Nó xoay như này là đó, bây giờ quay lại thôi. Bây giờ chúng ta có cái gì? Xin chào from liều rồi sao? Đấy, thì có nghĩa là nếu các bạn không dùng Facebook Graph API thì các bạn hoàn toàn có thể dùng cái HTTP request, bởi vì bản chất của nó chỉ là nó gửi đi cái request này thôi. Đây là một cái mà mình nói là mình không muốn các bạn phụ thuộc vào những cái node có sẵn, mà các bạn phải hiểu được là cái này nghĩa là nó gửi đi một cái get request, một cái post request. Thì bây giờ chẳng hạn như là cái N8N của tôi nó dở trứng đi, các bạn không thể gửi được qua Facebook API. Đấy thì các bạn hoàn toàn có thể gửi được qua HTTP request nhé. Đấy. Rồi, thế thì bây giờ chúng ta sẽ, trước khi mà đi tiếp thì chúng ta sẽ làm thêm một cái công việc nữa. Đấy là các bạn đâu chỉ muốn là chỉ post bài đâu đúng không? Các bạn còn muốn là thu thập thông tin người dùng nữa, thu thập người comment nữa. Đây mình có thấy một cái comment của bạn PS Việt này. Đây, lấy dữ liệu fanpage này. Thì cái này các bạn sẽ cần phải đọc về quyền nhé. Thì bây giờ mình thay vì việc là mình lấy dữ liệu, ví dụ như là số người theo dõi page, thì mình sẽ đi lấy số người comment một cái bài viết của các bạn. Không, mình đi lấy hẳn những cái comment này ra luôn. Chẳng hạn bây giờ nhá, mình sẽ có đấy là cái bài này. Đây, cái bài xin chào from Excel.net, mình sẽ đi bình luận này. Ví dụ như là ABC. Đấy. Mình sẽ lấy cái account của mình đi bình luận đấy, ABC. Rồi, thế bây giờ mình sẽ đi lấy comment kiểu gì? Thì lại cái câu chuyện đấy là cái gì không biết, chúng ta đi tra Google. Đây, Facebook Graph API. Facebook Graph API get comment. Đấy. Get all comments ở đây. Đây. Thì đây là Stack Overflow, là một nơi rất là tốt để các bạn có thể đặt câu hỏi, có câu trả lời. Các bạn có thể hỏi AI cũng được. Các bạn hỏi Stack Overflow thì ngày xưa chưa có AI thì chúng ta sẽ đi gọi là cái gì không biết thì một là Google, hai Stack Overflow đúng không? Đây thì cái comment này của chúng ta đọc tài liệu thôi, lại ấn vào. Đây nó gọi là Object ID gạch chéo comment. Đó. Thì cái này chúng ta sẽ để làm gì đây? Nó sẽ giúp cho chúng ta có thể gọi là return comment on an object. Đấy, rồi. Quay trở lại ở đây chúng ta sẽ thử hai cái bình luận đi. ABCXYZ như thế này. Rồi nhá, bây giờ chúng ta sẽ sử dụng cái gì? Object ID comment đúng không? Thì object ID là cái gì? Nó chính là cái này này. Đó, nó là cái ID của cái bài viết đấy. Là cái các bạn vừa nhận được. Copy nó vào đây. Để nó vào đây. Rồi xong rồi gạch một cái comment. Và ở đây thì chúng ta sẽ sử dụng cái gì? Chúng ta sẽ sử dụng một cái get request. Đấy, của chúng ta get nhé. Không phải là post nữa, get request. Ở đây. Submit. Đó, các bạn thấy không? Khi mà chúng ta submit xong chúng ta sẽ nhận được cái kết quả. Đây là cái comment đấy. Từ ai, tên gì, ID như thế nào. Đấy, ID comment ra sao? Thời gian comment là gì? Đấy. Thì ví dụ ở đây chúng ta có 2 comment đúng không? Nhưng mà bây giờ một cái bài viết các bạn có đến 100 comment thì các bạn cũng có thể lấy được. Rồi. Thế thì bây giờ cái bước tiếp theo của chúng ta ở đây là gì? Đấy là các bạn sẽ đi làm giúp mình cái việc chúng ta sẽ test. Đây, nãy giờ test chán chê rồi đúng không? Ok. Các bạn đi copy cho mình cái comment này, sau đấy các bạn vào phần đấy là access token debug này. Không phải copy comment, sorry các bạn, copy cái access token ở đây, copy token. Các bạn vào cho mình phần access token debug nhá.
debug này. Đấy. Các bạn debug xong các bạn sẽ thấy là đây cái token này nó dùng cho cái này, cái app này, cái page này. Đấy, cái user ID này, đấy, cái expire này, cái thời gian hết hạn của nó. Đấy. Thời gian hết hạn của nó là 1 tiếng. Thì cái này gọi là cái token, nó gọi là token ngắn hạn. Đấy. Cái thời hạn được phép truy cập dữ liệu là 3 tháng này. Đấy, sau đấy là scope của chúng ta nó sẽ có những cái scope này. Ok. Bây giờ mình sẽ đi extend, có nghĩa mình sẽ đi kéo dài cái thời gian này ra. Đó. Nhập password vào. Đây, bây giờ mình đã có một cái token này. Đấy, token này nó sẽ hết hạn vào 22 tháng 5. Thì hôm nay là ngày bao nhiêu? 23 tháng 3. Thì có nghĩa là cái token nó sẽ có hạn là 2 tháng. Mình sẽ đi debug cái này một lần nữa này. Đấy. Debug cái này thì các bạn sẽ thấy rằng cái token này nó sẽ hết hạn trong vòng 2 tháng. Rồi. Thế bây giờ sorry. Rồi, được copy cái token này thôi, đưa vào trong này. Bỏ cái đi nhé. Hoặc là thử lại với cả cái token này. Chết. Mình lại vừa ấn nút copy. Rồi. Copy paste lại thành một cái token mới. Bây giờ sẽ nội dung là xin chào from leader HL2 đi chẳng hạn. Test step này. Test step xong rồi. Đấy, chúng ta đã có được cái kết quả. Rồi, thế thì tóm lại là cái access token này các bạn bây giờ các bạn có thể sử dụng đó. Các bạn có thể đưa nó vào trong N8N. Mình sẽ đưa nó vào cái nốt ở đây. Đấy. Rồi. Bây giờ chúng ta sẽ bỏ cái này đi và bây giờ mình sẽ tiến hành thiết lập một cái luồng ấy. Đầu tiên là chúng ta sẽ có cái dữ liệu đúng không? Dữ liệu của chúng ta đầu vào thì có thể là bây giờ mình cho nó thành một cái đoạn là chat đi. Chat trigger đi chẳng hạn. Đấy. Ok, chat trigger này. Rồi nhá. Chat trigger. Đấy, xong mình sẽ viết một cái message gì đấy vào. Đó. Rồi xong rồi bây giờ mình sẽ thử đi để edit field. Mình có thể mình biến đổi một cái gì đấy đúng không? Nối nó vào đây đã. Rồi bây giờ open chat này, ABC đi chẳng hạn. ABC ra được cái này. Nối cái này vào chat input vào đây. Đấy. Ok rồi nhá. Test này rồi. Thế thì bây giờ đến cái bước tiếp theo, mình sẽ cho đi mình sẽ lấy cái nội dung mà mình vừa chat vào đây. Mình đăng lên trên page của mình. Mình sẽ để là Facebook Grab API ở đây và mình sẽ sử dụng cái gì Facebook Grab account á. Cái này nó đang lỗi này, các bạn thấy không? Tại vì ở đây là cái các bạn cần phải đưa vào. Cái này hôm nọ mình có làm. Đấy, xong rồi bắt đầu nó lỗi tùm lum tại hôm nọ mình chưa tìm hiểu. Đấy, xong hôm nay thì đây cái access token đấy các bạn vừa có, thử xem nào. Save vào. Rồi, đã kết nối với cả Facebook của các bạn. Thế thì bây giờ đầu tiên chúng ta sẽ cần phải làm gì? Chúng ta sẽ cần phải lấy thử cái page của chúng ta nhé. Me này. Này Me đúng không? Me. Rồi, S này thì không cần. Thế thì rồi giải thích một tí đi. Giải thích một tí về cái Facebook này. Chúng ta có gì? Thứ nhất, chúng ta sẽ có cái credential ai cũng biết rồi. Đưa access token vào. Xong nhé. Cái thứ hai, host URL của chúng ta có gì? Default và video upload. Thì cái host ở đây nó giải thích là nếu mà các bạn đi upload video lên trên Facebook thông qua cái API này thì các bạn sẽ có một cái host URL khác, còn các bạn đăng một cái bài viết hoặc là bài viết kèm ảnh lên thì các bạn dùng default. Đó. Các bạn dùng default thôi. Và tiếp theo là cái method của chúng ta là gì? Get hay là post. Thì đầu tiên mình muốn lấy cái ID đúng không? Bây giờ mình sẽ muốn lấy cái page ID của mình đã. Thì mình sẽ đi get. Get nhá. Sau đấy là Grab API version thì các bạn để default được, hoặc cái version mới nhất là 22 thì nó sẽ tương ứng với cả đâu rồi ta? Như lúc nãy các bạn nhìn thấy ở trên cái Explore này của mình ấy, nó là version 22 đúng không? Đây version 22. Để default được. Không để được default à? Để 22. Đó, để 22. Rồi, bây giờ mình đang muốn lấy cái gì? Mình lấy me đúng không? Để excelogy.net này me đúng không? Submit nào. Rồi chỉ có me thôi, không có gì cả rồi nhá. Bây giờ option này xem có gì hay ho. Field query parameter không? Cái này hiện tại chưa cần, cái này để tí nữa. Rồi, test step. Rồi, lấy được ID. Nốt đầu tiên của chúng ta lấy được ID. Đúng không? Nốt thứ hai là gì? Nốt thứ hai lại là Facebook Grab API, lại là DigiHouse. Hoặc là đơn giản là các bạn đi duplicate cái này lên cho mình nhé. Nó dễ. Đấy. Thế thì sau khi mà lấy được cái này rồi thì chúng ta làm gì? Chúng ta sẽ đi post cái bài đăng đúng không? Post. Rồi, nốt của chúng ta lúc này bây giờ không phải là me nữa mà nó là gì? Nó sẽ là để expression ở đây. Đấy, nó sẽ là ID này. Xong rồi gạch chéo đúng không? Gạch chéo feed. Sorry các bạn nhầm.
Mình bị nhập phải viết ở ngoài. Lỗi quá. Rồi, đấy. Edge này của mình thì nó có gì? À, cái nốt này thì để là thế này cũng được đúng không? Edge của mình thì mình có thể để cái feed xuống đây thử xem. Để feed xuống đây thử xem nào. Xem nào nó nói ra cái gì đây. Ok. Rồi. Node này, Edge này. Sau đấy là mình sẽ đi send cái gì đây? Có phải send binary không? Mình nghĩ là không. Mình nghĩ là query parameter JSON và mình sẽ post đây vào. Hoặc là nhá, các bạn không cần query parameter JSON, các bạn để đây cho mình để query parameter. Đây chúng ta sẽ có một cái cặp key và value đúng không? Key ở đây của chúng ta là message, value của chúng ta là test from n8n đấy. Rồi bây giờ thử xem nhá, thử xem liệu có được không nhá. Test này. Rồi, nó xoay như thế là ổn rồi đấy. Nó xoay lâu lâu một tí là cũng ổn rồi đấy. Đó, rồi. Load lại một cái nữa. Đấy, thấy không? Test from n8n. Quá là đơn giản. Đấy. Các bạn không cần làm gì cầu kỳ phức tạp 1, 2, 3, 4. Hoặc là thậm chí các bạn hoàn toàn có thể bỏ cái edit field đi nữa. Đấy, các bạn 4 nốt, 3 nốt, các bạn đã post lên trên Facebook rồi. Thế thì sau khi mà chúng ta post lên thì sao? Thì bây giờ mình sẽ muốn đây là cái output của mình này, nó là cái ID của bài post này rồi. Thế thì mình hoàn toàn mình có thể lưu nó lại. Trong một tuần sau mình vào, mình lại chạy cái Graph API này, mình kiểm tra xem là có bao nhiêu người đã comment. Hoặc là mình comment được ngay, mình làm luôn được ngay này. Đấy, lại Facebook Graph API một lần nữa. Cái method lúc này là get đúng không? Rồi cái node của này lúc này của mình là gì? Chính là cái ID này. Đấy, cái s này của mình sẽ là comment. Đó. Comment hay là comment có s thì mình không nhớ. Thế rồi mình quên mất là thử nhá, thử. Mình quên mất là comment có s rồi. Rồi, bây giờ mình sẽ thử đi comment vào đây, ví dụ như là 1 2 3 4 rồi. Ok. Quay trở lại đây và bây giờ mình sẽ thử xem là liệu chúng ta lấy được comment chưa. Test step. Quên. Lại phải version 22 nhé. Test step này. Check cho parameter. Comment có SC. Thì sao? Test. Đấy. Rồi. Thì lúc này chúng ta lấy được những cái comment này rồi. Comment này thì các bạn muốn xử lý như nào thì các bạn xử lý nhá. Ví dụ như là các bạn làm một cái trang web xong là các bạn các bạn tạo một cái bài đăng xong các bạn bảo họ là comment con số may mắn ở dưới, xong là 6:30 mình sẽ quay. Đấy, hoặc là comment con số may mắn ở dưới xong là mình sẽ lấy email, hoặc là các bạn hãy comment email ở dưới xong mình sẽ gửi tài liệu. Đấy, thì cái luồng đấy bây giờ các bạn hoàn toàn có thể tự động được. Rồi. Thì đây là toàn bộ 5 cái. Đây là toàn bộ tất cả những cái về Facebook. Nhưng mà trước khi mà kết thúc video, thực ra là đây chắc là mới được có tầm nửa video thôi. Còn bây giờ thì mình sẽ nói một cái mà mình nghĩ là các bên khác họ sẽ không nói kỹ đâu. Đấy là thứ nhất, các bạn có để ý là cái này nhá. Những bên khác ấy, họ hướng dẫn các bạn ấy, họ đều nói các bạn là sẽ phải làm một công việc. Đấy là chúng ta sẽ phải chuyển cái trạng thái từ cái từ để cái này nó load đã, nó load hơi bị lâu, mình khá là bực mình. Đây. Thường ấy mọi người sẽ nói rằng mọi người hướng dẫn các bạn rằng các bạn sẽ phải chuyển cái development này từ chuyển cái app mode để thành live. Và để mà thành live thì các bạn sẽ phải vào cái phần app setting, các bạn chọn basic. Sau đấy là trong basic này các bạn sẽ phải thêm một cái gọi là cái privacy policy. Đấy, và để có cái này thì các bạn phải là doanh nghiệp hoặc các bạn phải là cá nhân và các bạn phải có được cái gọi là chính sách an toàn dữ liệu. Nhưng mà các bạn làm gì có đúng không? Thì họ lại hướng dẫn nên là các bạn sẽ vào một cái trang web là Free Privacy Policy ở đây. Đây cái trang này. Xong rồi bắt đầu các bạn sẽ phải generate một cái, xong các bạn lấy cái link các bạn paste vào. Thế thì các bạn có bao giờ thắc mắc là tại sao chúng ta phải làm như thế hay không? Tại sao chúng ta phải chuyển cái app mode này từ development thành live? Đúng không? Thì cái câu trả lời là các bạn dùng cá nhân, các bạn không cần làm như thế. Các bạn không việc gì các bạn cần phải làm như thế cả. Tại vì sao? Tại vì nhá, bây giờ mình sẽ search này, app mode này, Facebook Graph API app. Đây các bạn đọc cái tài liệu này của bên Facebook. Họ nói là nói chung từ năm 2019 thì tất cả những cái app phải chuyển sang live mode để dùng production. Đấy, nếu mà cái app này nó ở trong dev mode thì nó sẽ không thể manage những cái asset mà nó không được sở hữu bởi cái người đấy. Đấy, hoặc là nó sẽ không cho phép user mà nó không liên kết với cái app này dùng. Có nghĩa là như thế nào? Có nghĩa là nếu các bạn đây, benefit of dev mode này,
background dev mode này. Đấy. Có nghĩa là khi mà một cái app này nó đang ở trong cái trạng thái dev thì nó sẽ chỉ cho những cái người mà họ có role, họ có cái vai trò là admin này, dev này, test này, analytics user họ access thôi. Đấy. Có nghĩa là nếu mà các bạn share cái app này cho những người khác mà họ không có cái quyền ấy thì họ sẽ không dùng được. Đấy thì đấy là cái ưu điểm của cái việc mà chuyển cái app sang live. Nhưng mà vấn đề là các bạn sử dụng cho các bạn đúng không? Các bạn đâu có sử dụng cho người khác. Thì các bạn không cần. Các bạn không cần phải chuyển sang live nữa. Và các bạn cũng thấy mình đâu có chuyển cái app của mình sang live đâu, mình vẫn có thể generate được cái long list token. Tất nhiên là đây là của đây là của Facebook, còn với Google thì nó sẽ có cái khác một tí. Google là nó sẽ không có cái gọi là không phải không có, mà là với Google á thì các bạn sẽ muốn có một cái long list token thì các bạn sẽ cần phải chuyển cái app đấy sang thành thành production nhé, thành live. Đấy, nhưng mà đấy là cái trường hợp của Google. Còn với Facebook thì các bạn không cần. Các bạn thấy không, mình dùng mình vẫn có được một cái long list asset token này, một cái asset token mà 2 tháng nó mới hết hạn này, mình vẫn đưa vào trong N8N, cái của mình nó vẫn chạy, mình vẫn không phải lo về cái gì cả. Đấy thì đấy là cái thứ nhất, các bạn không nhất thiết các bạn phải chuyển sang live mode, mà cái live mode này nó sẽ dùng để làm gì, để nó phục vụ cho cái nó gọi là app review. Tại vì sao? Tại vì nó sẽ liên quan tới những cái quyền, nó sẽ có những cái gọi là những cái permission mà các bạn bắt buộc các bạn phải review nó mới có. Ví dụ nhé, Graph API, Facebook permission. Đấy, chúng ta sẽ đọc tài liệu thôi. Bạn cứ đọc tài liệu cho mình. Đây, app review này sẽ cần cho tất cả những permission ngoại trừ email và public profile. Thì các bạn cũng thấy đấy, lúc nãy cái quyền của mình đâu rồi? Cái quyền của mình á, khi mà mình chạy ở trong cái phần Graph API Explorer á, các bạn chọn vào phần user token nhá, xong các bạn chọn ở đây, đây là những cái quyền nó bị rất là hạn chế, cái quyền với cả trang cá nhân của mình, nên là nó sẽ cần cái app này nó cần được review để các bạn sẽ có thêm những cái quyền khác. Có thể là cái quyền nó post lên trang cá nhân chẳng hạn, mình cũng không rõ. Đấy, nhưng mà các bạn sẽ thấy là xem ở trên YouTube, xem ở trên TikTok, xem ở trên những cái clip hướng dẫn, hầu như rất là hiếm, rất là khó để mà gặp được một cái clip hướng dẫn các bạn post lên trang cá nhân. Mà hầu như các clip đều hướng dẫn các bạn post lên page, đúng không? Tại vì page thì các bạn sẽ không cần phải đi review. Đấy. Thì như mình cũng vừa hướng dẫn các bạn chỉ là post lên cái trang của mình thôi, chứ nó không phải là trang cá nhân. Ở trang cá nhân thì mình nghĩ là nó sẽ cần phải có một cái gọi app review, thì đấy là cái đầu tiên. Cái thứ hai, như mình nói từ đầu, mình sẽ demo trước, mình sẽ giải thích sau. Thế mình sẽ giải thích cho các bạn một cái nhé. Đấy là cái cách mà cái token này nó hoạt động. Thì các bạn hiểu được cái này á, các bạn sẽ không chỉ dùng được Facebook mà các bạn sẽ biết là chúng ta sẽ phải kết nối với Google, kết nối với Microsoft, kết nối với những cái nền tảng khác như thế nào. Cái Asset Token, đấy, Asset Token này nó là cái gì? Và tại sao chúng ta lại có cái thời gian ngắn, đúng không? Chúng ta sẽ có một cái short list, đấy, cái token mà nó hết hạn nhanh, và nó sẽ có long list. Thì mình biết là cái clip này nó nói về Facebook nhé, nhưng mà các bạn đã từng gặp cái trường hợp mà các bạn dùng cái credential của Google đúng không? Mà nó cứ 7 ngày là các bạn sẽ phải đi các bạn ấn nút lại một lần thì các bạn gia hạn. Đấy, thì nó liên quan đến cả cái asset token này. Đó. Và cái vấn đề 7 ngày này thì các bạn sẽ gặp nó ở khi mà các bạn đi sell host N8N. Các bạn có thắc mắc là tại sao khi mà các bạn dùng trên cloud của N8N các bạn không gặp cái trường hợp mà các bạn phải đi verify lại không? Hoặc là trên cloud các bạn setup rất là nhanh, đúng không? Cloud các bạn chỉ cần bấm một nút là các bạn truy cập được rồi. Còn khi các bạn đi sell host thì các bạn sẽ phải vào lấy asset token này, xong rồi các bạn sẽ phải vào ở đấy, các bạn phải vào Google, các bạn phải vào Facebook, các bạn lấy asset token. Thì cái lý do ở đây này, thế nhá, khi mà chúng ta ở đầu video đúng không, chúng ta sẽ tạo ra một cái gọi là tạo app, đúng không? Đấy, chúng ta tạo ra một cái app, và cái app này nó sẽ tương tác với cả server của Facebook, Google, Microsoft Azure đấy chẳng hạn. Đấy. Thế thì tại sao nó lại là app? Thì ở đây chúng ta có API. API là gì? Là application, đúng không? Application Programming Interface. Đấy. Đại loại là nó sẽ là một cái interface, là một cái giao diện để cho những cái ứng dụng
nó kết nối với nhau. Thì cái clip về API á, mình đã có nói không phải một lần, mình có nói 2 lần về cái API này rồi. Tất nhiên là mình nói theo kiểu dành cho những bạn mà không chuyên về công nghệ, các bạn sẽ hiểu. Đấy, thì các bạn có thể xem 2 cái clip này, mình đang để trên màn hình máy tính. Đấy, thì các bạn sẽ hiểu hơn về API nhá. Thì đây, bây giờ chúng ta làm một cái app này. Các bạn hãy hình dung là ví dụ như cái này, đây Facebook, Google, Azure, đây là những cái gọi là những cái thư viện, đúng không? Thì bây giờ chúng ta sẽ đi mượn tài liệu của thư viện. Chúng ta sẽ không đi đến tận nơi. Tại vì bây giờ thời đại công nghệ rồi, chúng ta sẽ tạo ra một cái app. Đấy. Tạo ra một cái app để mà chúng ta tiến hành đi mượn sách. Thế thì cái app này nó sẽ có cái gì? Nó sẽ có đấy là gọi là ID này, xong rồi nó sẽ có những cái ví dụ như secret này. Đấy. Thì nếu mà bạn nào dùng Google hay Azure thì bạn sẽ thấy là nó có gọi là những cái mã secret ở đây và những cái app ID. Cái này nó sẽ tương ứng với cả cái username và cái password thôi. Đấy. Nhưng mà nó sẽ không không phải là các bạn có cái này rồi các bạn cũng đi được mượn được sách. Đấy, nó chỉ là một cái app thôi, mà các bạn là một người, ví dụ như mình là người A này, đấy, bạn của mình là người B này. Đấy, thì bây giờ chúng ta sẽ cần phải có một cái gọi là nó gọi là cái gì? Gọi là chúng ta sẽ phải cho nó thêm những cái quyền, đúng không? Chúng ta sẽ phải bảo là bây giờ tôi cho cái anh này cái quyền, đấy, để anh ấy làm một cái gì đấy với cả cái này. Nó cũng giống như chúng ta đăng nhập vào rồi chúng ta đưa cái thẻ đọc sách lên ấy. Chúng ta sẽ đưa cái thẻ mượn sách của thư viện lên. Đó, và sau đấy thì bắt đầu nó kết nối. Thế thì khi mà chúng ta cho nó quyền nhé, chúng ta cho nó quyền, cấp quyền cho nó, sau đó chúng ta sẽ dùng cái ID này này. Đấy, chúng ta sẽ gửi những cái truy vấn tới những cái server này. Đấy. Thì chúng ta sẽ gửi thường qua là get thôi. Get. Thế thì cái lúc này ấy, nó sẽ trả về cho chúng ta một cái đoạn là gọi là một cái đoạn mã. Đấy. Một cái đoạn mã. Mã gì? Thì cái mã đấy nó sẽ dùng để chúng ta gửi request thêm một lần nữa. Đó. Nó là một cái dạng kiểu ok, bây giờ tao đã xác nhận cho mày rồi. Đây là cái app này nó được phép nó truy cập. Đấy, nó có ID ở đây ok rồi. Thì bây giờ để mà có thể truy cập được thì bây giờ tao cần một cái mã để mà xác định xem là cái đứa nào đang dùng cái app này. Ví dụ như mình dùng thì mình sẽ có một cái mã riêng của mình, đúng không? Bạn mình dùng thì sẽ có một cái mã riêng, đúng không? Chứ không thể nào chung được. Đấy, cũng giống như là các bạn đi đăng nhập ấy, thì chúng ta sẽ có những cái mã khác nhau. Thế thì khi mà nó gửi một cái mã về ấy, thì cái mã này nó chưa phải là token nhé, nó chưa phải là cái asset token này. Mà cái mã này nó sẽ kết hợp với cả một lần nữa, kết hợp với ID, kết hợp với cả secret của chúng ta. Chúng ta sẽ gửi đi một cái đấy một lần nữa. Đấy. Chúng ta gửi đi. Thì lúc này nó mới generate ra cho chúng ta được một cái gọi là token. Đấy. Thì lúc này nó mới trả về cho chúng ta một cái token. Thế thì cái token này nó sẽ là những cái short-lived token. Đấy. Và chúng ta có thể dùng cái short-lived token đấy chúng ta gửi đi thêm một lần nữa. Thì lúc này nó sẽ phản hồi về cho chúng ta một cái long-lived token. Đấy. Thế thì trong cái trường hợp mà các bạn sử dụng Google thì chúng ta nếu mà các bạn đi self host ở trên N8N thì cái token chúng ta nó chỉ có 7 ngày thôi. Đấy. Còn các bạn dùng trên cloud, các bạn dùng qua N8N á, thì cái token các bạn nó lại lâu hơn, đúng không? Thì tại vì sao? Tại vì lúc này á, chúng ta không sử dụng cái app của chúng ta không tự viết app, mà cái app này nó là cái app của bên N8N họ làm, và cái app này nó sẽ giúp cho chúng ta xác thực. Và tất nhiên là cái app này nó đã vượt qua cái quá trình review rồi. Đấy. Nó đã lên gọi là production rồi, nó lên cái môi trường gọi là đi vào thực tế rồi. Nó không còn là test nữa. Thế nên là cái app này nó sẽ được những cái long list token. Google nó cho, Microsoft cho, Facebook cho. Đấy. Thì cái này nó sẽ giúp cho chúng ta có thể đăng nhập một cái cách dễ dàng hơn. Thì nếu mà các bạn sử dụng N8N ở trên cloud á, các bạn sẽ thấy là chúng ta khi mà các bạn đi kết nối một cái node, đúng không? Ví dụ như Facebook hoặc là Google, đúng không? Nó sẽ chỉ hiện ra cái khung thôi, xong các bạn ấn vào đấy. Gọi là các bạn đi sign in với cả cái tài khoản Google các bạn. Xong nó sẽ báo xác thực xong luôn. Đấy, các bạn không cần access token, các bạn không cần secret. Nhầm, các bạn không cần app ID, các bạn không cần app secret, các bạn cũng đã xong cái quá trình rồi. Đấy. Thì hiểu đơn giản là cái app lúc này bên N8N họ làm cái app đấy nó giống cái app mà chúng ta đang làm trên Facebook này, nhưng mà nó đã qua cái quá trình review rồi. Đấy. Và khi mà các bạn kết nối qua nó
thì nó làm gọi nó làm hết cho chúng ta những công việc mà các bạn cần. Thế thì cái vấn đề ở đây là gì? Cái vấn đề ở đây đấy là các bạn gửi thông tin của các bạn lên trên cái app đấy đúng không? Thì cái app này nó đâu phải là của các bạn đâu. Đấy. Thì ít nhất là tất nhiên là OAuth thì cái thông tin của các bạn nó sẽ không lộ. Đấy. Nhưng mà các bạn gửi đi những cái thông tin cơ bản của các bạn thì đây cũng là một cách để mà họ thu thập thông tin. Đấy. Thì đấy là nói sơ sơ về cái cách mà nó hoạt động nhé. Còn ở trong này này, cái gọi là cái quá trình của cái của cái mà các bạn đang làm ấy. Đấy. Thế thì bây giờ chúng ta đi SEO host đúng không? Chúng ta đi SEO host. Thì bây giờ mình tạo ra một cái app của chúng ta. Đấy. Cái app đấy thì đầu tiên các bạn sẽ set quyền cho nó sẽ có quyền truy cập vào trong một số những cái, ví dụ như quyền đối với page của chúng ta đúng không, quyền truy cập vào email đúng không, đấy, quyền truy cập vào gọi là public profile đấy chẳng hạn, đấy như thế này. Đấy, sau đấy khi mà các bạn thiết lập xong những cái quyền này rồi thì chúng ta sẽ tiến hành, chúng ta sẽ gửi cái thông tin của chúng ta đi, chúng ta sẽ gửi cái thông tin này đi để mà chúng ta trao đổi lấy một cái mã. Và sau khi mà chúng ta trao đổi lấy, chúng ta được một cái mã này, nó gọi là kiểu mã tạm thời nếu mình không nhầm, thì chúng ta sẽ lại đi gửi thêm một lần nữa để chúng ta lấy token. Nhưng mà khi mà chúng ta đi tương tác với cả Graph API Explore của Facebook ấy, thì cái này nó là một cái giao diện, nó giúp cho chúng ta đơn giản hóa đi. Đấy là chúng ta sẽ không cần phải gửi, nhận, gửi, mà nó sẽ generate cho chúng ta một cái token luôn. Đấy, nó sẽ tiện hơn. Còn nếu mà các bạn đi gửi nó thông qua cách các bạn dùng những cái node HTTP đó, được nhé, các bạn hoàn toàn có thể gửi được. Đấy, nhưng mà lúc này nó sẽ mất nhiều thời gian hơn. Đó. Đây các bạn có thể đọc tài liệu này, Facebook Graph API Get Access Token. Đấy. Đây, Access Token Guide của chúng ta. Đây, App Access Token. Chúng ta sẽ cần phải có cái gì? Đây, chúng ta sẽ lấy cái App Access Token nhá. Thì đây là những cái bước của chúng ta này. Đấy, 1, 2, 3 ở đây. Đó. Đây là cái cách để các bạn có thể lấy được. Đấy, chúng ta sẽ cần phải gửi đi, thứ nhất là client ID này, thứ hai là client secret này. Đấy. Sau đấy là chúng ta thêm cái tham số thứ ba vào. Và lúc ấy thì chúng ta mới lấy được về. Đó. Thì đây là nếu mà các bạn không lấy cái access token nhé, thông qua gọi là Graph API, mà các bạn đi code từ đầu luôn, các bạn làm ra một cái gọi là xác thực giống như cái Graph API này, thì như ở đây nhá, cái này mình đã có sẵn token rồi đúng không? Ok, mình đã có sẵn cái token của mình rồi. Đây, mình có sẵn cái asset token rồi. Nhưng mà trong trường hợp các bạn chưa có thì các bạn hoàn toàn có thể tự lấy bằng cách các bạn thêm khoảng đâu đấy khoảng 2-3 cái node HTTP request vào. Các bạn hoàn toàn có thể lấy được asset token. Đấy, sau đó các bạn sử dụng vào, các bạn đưa vào trong đây như thế này, chúng ta sẽ có được cái kết quả. Thì chúng ta sẽ lấy được asset token, sau đó chúng ta sẽ đưa vào trong Facebook Graph API để mà chúng ta đăng bài. Rồi, thì đấy là tất tần tật toàn bộ những cái nội dung về việc ta tương tác với cả Facebook Graph API như thế nào.